người đã chèo lái con thuyền cách mạng đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác. Nhà thơ Tố Hữu đã xúc động viết về người: ôi lòng bác vậy cứ thương ta, thương cuộc đời chung thương cỏ hoa, chỉ biết quên mình cho hết thảy như dòng sông chảy lặng phường xa. Xin mời quý vị cùng lắng nghe bài hát Bác với non sông theo làn điệu Quân Tử Vô Dịch, soạn lời Hưng Thiên Ly, biểu diễn Nguyễn Liên Hải Lâm đến từ Chí Linh Hải Dương, Thái Bình. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Bác ơi, bước chân đi không một người thương tiếc, cả nhà rồng phơi phới những niềm nguyện đi tìm ánh sáng buồn buồn bã khắp bốn phương Thank you.
quá. Học thêm.